Xin chào các bạn. Bữa giờ thì theo dõi một số bình luận của anh em thì mình cũng có thấy một vài cái suy nghĩ, một vài cái tư duy. Thì đây là những cái hành động khi mà làm YouTube á. Nói đúng nó cũng không đúng, mà nói sai thì nó cũng không sai. Chỉ là nó hơi mất thời gian, nó hơi lãng phí công sức, và cái kết quả mang lại thì nó lại cũng không đáng. Cho nên là hôm nay mình sẽ chia sẻ với các bạn 5 cái việc, mình có ghi chú ở trên màn hình nè. 5 cái việc mà bản thân mình đã trải qua rồi và mình thấy nó không hiệu quả lắm. Thì đây chỉ đơn giản là những cái công việc nó rất mất thời gian, nhưng mà nó không xứng đáng để các bạn làm đâu. Mà thường đó là khi các bạn mới làm, các bạn chưa có nhiều trải nghiệm, các bạn nghe người ta nói rồi các bạn cũng phải thử nghiệm. Tại vì mình chưa làm thì mình phải kiểm chứng nó, cho nên nó sẽ mất thời gian của các bạn. Thì đến với cái sai lầm mất thời gian đầu tiên là mình hay thấy anh em kêu hỗ trợ nhau phát triển kênh, sub chéo cho kênh này qua kênh kia, rồi qua view lại với nhau. Cái này các bạn, hồi đó khi mà mình làm á là mình còn đi mua view, mua sub ảo luôn nữa kìa. Tại vì mình nghĩ rằng một cái kênh nó bật kiếm tiền rồi thì khi đó mình xuống tiền mình làm nội dung nó chắc cú hơn. Tại vì nhiều khi mình xuống tiền mình làm nội dung á mà nó không được bật kiếm tiền thì cái tiền mà mình làm nội dung nó mất rất là nhiều. Thì nó có hai cái hành động mà gọi là cảm thấy nó mất thời gian này. Đầu tiên là đi sub chéo. Thì ngày đó là mình cứ đi comment trên những cái kênh khác, sub for sub, hoặc là trên những cái diễn đàn á, của Facebook á, sub for sub thì mấy anh em sẽ tự inbox với nhau và sub qua sub lại, chụp màn hình rồi đàng hoàng. Cam kết không hủy bỏ, tại vì đa phần là lấy tài khoản ảo để đi đăng ký chứ không có lấy tài khoản chính. Thì một ngày á làm 3-4 tiếng đồng hồ mà được có khoảng nó sẽ dao động từ 20 cho đến 50 sub chéo qua lại. Thì các bạn làm liên tục khoảng tầm 20 ngày cho tới 1 tháng á, là các bạn sẽ có khoảng 1000 sub đó. Rồi sau đó đi mua giờ xem ảo, mua 4.000 giờ xem, tải một cái video khoảng 2 tiếng lên trên YouTube, xong rồi là đi mua ảo khoảng tầm 10 mấy ngàn view hay gì đó, là các bạn sẽ đủ cái số giờ xem để mà bật kiếm tiền. Thì mình sẽ để cái bảng giá mà mua bán giờ xem ở trên này luôn cho các bạn xem. Tại vì đây là một cái trang web mà cũng lâu lắm rồi, nhưng mà bây giờ mình vẫn thấy nó còn tồn tại, chắc nó cũng làm ăn được. Thì tại sao mình nói nó lãng phí và nó mất thời gian đó, là thay vì cái thời gian đi sub chéo, đi với lại đi mua giờ xem, bỏ tiền mua giờ xem á, thì các bạn dành mỗi ngày khoảng tầm 2-3 tiếng đi. Ví dụ như hồi trước mình bỏ ra mỗi ngày 2-3 tiếng để mình đi sub chéo, thì 1 tháng trời mình đủ 1000 sub, đúng không? Thì mỗi ngày 2-3 tiếng á, mình sẽ dồn vô cái việc là viết nội dung, viết kịch bản, rồi đi quay, rồi dựng phim. Nguyên 1 tháng nó dựng ra 1 clip cũng được nữa. Thì chỉ cần một cái video mà nó hiệu quả, nó có được xem, thì các bạn sẽ có được một cái lượng đăng ký giống như cái video này, 1.500 người, kiếm được 5.800 giờ xem. Thì đến bây giờ nó mang về cho mình được 1 triệu mấy rồi nè. Thì với một video là đã đủ để các bạn bật kiếm tiền rồi. Thay vì các bạn phải bỏ thời gian đi sub chéo mà nó còn không có hiệu quả nữa, nó chỉ lên cái số thôi, nhìn cho đẹp vậy thôi chứ nó không có ra được xem. Các bạn sub xong thì các bạn đăng video nó cũng không có xem. Tại vì cái lượt sub đó đa phần là người ta dùng những cái tài khoản mà không có sử dụng á, cho nên các bạn đăng video những người đó cũng không thấy đâu. Đấy, thì đó là hành động đầu tiên mà nó mang tính chất lãng phí thời gian, mà nó không có được cái gì hết. Giờ thì mình bỏ hết rồi. Cái hành động thứ hai nha, ai mà làm YouTube mà mới lần đầu là hay khoe lắm. Giống dụ như là đăng Facebook, đăng Zalo, rồi đăng bài, đăng hậu trường, rồi đăng clip tùm la lên trên Facebook, Zalo để cho tất cả bạn bè của mình, tất cả người quen của mình đều biết mình đang làm YouTube. Rồi người ta sẽ bấm vô, người ta coi ủng hộ mình, đúng không? Thì cái thứ nhất á, là nó không được bao nhiêu view đó các bạn. Nó được cao lắm vài chục rồi, và lượt sub cao lắm cũng lên thêm vài chục rồi. Tại vì đa phần bạn bè thân tình hoặc là họ hàng á, thì người ta mới đăng ký ủng hộ mình và người ta xem video của mình. Nhưng mà ngược lại á, thì khi mà những người bạn của mình cho nó cà khịa, nó bấm cho nó coi mà, tại vì cái hành vi nó vậy nè, là người ta thấy tò mò mình, bây giờ mình lên mình làm YouTube, đúng không? Thì người ta bấm cho người ta coi chừng 5-7 giây, 10 giây, cao lắm là 20 giây coi để mà chọc mình á, chứ không phải là coi để mà người ta view giùm mình đâu. Người ta coi cho kiểu mà thằng bạn tao làm YouTube, coi nó làm sao, cái bấm lướt tua rất là nhanh, sau đó người ta thoát.
thì điều này nó ảnh hưởng đến một cái chỉ số là chỉ số giữ chân người xem á. Thì vô hình chung khi mà chúng ta chia sẻ qua bên các nền tảng mạng xã hội khác để mà bạn bè người thân coi ủng hộ á, thì vô tình nó lại làm hại cái video của chúng ta, là người ta bấm vô người ta coi có chút xíu, sau đó cái người ta thoát đi, cái là cái video nó bị đánh giá là một cái video không có hấp dẫn, tại vì người ta bấm vô người ta coi có chút xíu á, là cái điểm thời gian xem trung bình nó thấp. Và thêm một cái nữa là cái phần xác định đối tượng để mà đề xuất của YouTube nó cũng sẽ bị lỗi kiểu sao. Tại vì thông thường khi mà YouTube nó đề xuất á, thì nó sẽ đề xuất theo cái nội dung video, nó theo cái tiêu đề và nó theo cái từ khóa mà các bạn đánh ở trong đó để nó hiển thị đến đúng người. Và nó sẽ lặp đi lặp lại cái quá trình đó rất là nhiều lần. Ví dụ như lần này nó đề xuất lên 100 người, nó thấy cũng đúng, rồi sau nó lên 1000 người, rồi nó thấy những người này là trong cái nhóm người này người ta xem video của mình. Lúc sau nó lên 10.000 người, 20.000 người, 30.000 người, thì nó sẽ lặp lại cái vòng đề xuất đó liên tục cho đến khi nào mà nó thấy rằng không ổn nữa thì nó không đề xuất nữa. Đó. Thì nếu như các bạn share qua mạng xã hội cho người quen á, thì nó sẽ vô tình nó làm cho cái này nó bị nhiễu và nó sẽ nhận diện lộn đối tượng, thì nó đề xuất không đúng, thành ra cái video nó sẽ nằm ngoài cái số lượng view đó luôn. Và một cái vấn đề khác á, nói về vấn đề chia sẻ qua mạng xã hội á, thì hồi mình hỗ trợ một cái công ty kia kìa, thì người ta có bỏ tiền ra người ta mua một cái bộ công cụ 10 mấy triệu, mua bản quyền luôn. Thì chỉ cần bấm nút một cái thôi là nó sẽ đăng cái video trên YouTube, chia sẻ đường dẫn vào trong tất cả những cái nhóm mà cái tài khoản Facebook đó join vào. Thì cách làm được đó cũng đơn giản là mình sẽ lấy một cái tài khoản được nuôi, nó cũng có độ tin tưởng chút xíu. Sau đó mình sẽ đi tìm những cái nhóm mà nó nằm trong cái chủ đề đó, sau đó mình join vào hết những cái nhóm đó. Thì tìm bằng tool nó lẹ đó, bằng bấm cái nó tìm ra mấy trăm nhóm mà nó sẽ tự động nó vô luôn, chứ không phải là mình phải làm gì hết. Thì sau khi nó vô được rồi á, thì những cái nhóm nào mà đăng bài không kiểm duyệt á, là nó sẽ đăng ào vào. Nhưng không được, không có ai coi hết trơn. Tại vì đa phần những cái nhóm mà nó quét ra đều là những cái nhóm nó hoạt động kém, đa phần là những cái nhóm rác mà người ta spam bài tùm lum tùm la, nó không còn cái đối tượng những người hoạt động chất lượng nữa, cho nên là đăng bài thì đăng cho có thôi chứ cũng không có view. Còn nếu mà chia sẻ qua mạng xã hội á, thì cái kinh nghiệm của mình á là mình chia sẻ đúng một vài nhóm, mà nhóm đối tượng ở trong đó là tại vì mình lấy tài khoản thật của mình hoạt động, rồi mình chia sẻ vào những nhóm mà người ta vẫn còn đang hoạt động, mình biết cái nhóm nó hoạt động, mình xin phép admin, hoặc là nếu mà cái nhóm nó cho phép đăng link YouTube mà không cần phải vi phạm cái chính sách của nhóm á, thì mình sẽ share vào trong đó. Thì cái đó nó sẽ đạt được cái hiệu quả về lượt xem hơn, nhưng mà về cơ bản nó cũng không nhiều, mà nó mất thời gian đi nhắn tin hỏi xin admin rồi này kia rồi đăng vào, cũng rắc rối. Nói chung là YouTube sẽ đề xuất video của bạn đến rất nhiều những người xem nó phù hợp. Nếu video của các bạn chất lượng thì cái việc của chúng ta là tập trung làm video chất lượng, còn mấy cái khác mất thời gian lắm cũng không được nhiều view hết trơn. Qua đến cái thứ ba, khi mới làm video các bạn sẽ nghe về một cái thuật ngữ là SEO. SEO thì mình sẽ giải thích riêng trong một video, nhưng mà thường các bạn sẽ cố gắng gõ những cái từ khóa sao cho cái điểm SEO nó cao. Và thật sự mà nói thì cái SEO nó có nhiều cái gọi là cái tư duy. Mỗi một cái tư duy nó sẽ hình thành một cái cách làm. Và đối với mình á, thì mình đã kiểm chứng một số những cái SEO mà không sử dụng từ khóa. Tại vì cái này nó đến từ một cái bài học về từ các bạn. Lúc trước khi mà mình làm re-up thì tâm lý của những người làm re-up là rất là sợ bị quét bản quyền. Cho nên thời điểm đó là mình có thử một vài cái video mình re-up mà mình không có đánh tiêu đề là tên cái bộ phim đó. Mình cũng không có đánh cái mô tả, cũng không có đánh từ khóa luôn, tại vì mình sợ bị quét. Sau khi mình cắt ghép, mình biên tập lại video đó xong thì mình đặt một cái tiêu đề như kiểu là chàng trai bị lừa gạt thì bla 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 đồ vậy đó, chứ không có đặt đúng tên phim. Thì sau đó mình đăng xong tự nhiên đêm sáng, tức là đăng xong rồi đi ngủ, đêm sáng nó nhảy mấy trăm view. Xong 2-3 ngày, khoảng tuần đó là nó lên được khoảng triệu mấy. Đó là cái khoảnh khắc mà mình bắt đầu mình nghi ngờ về cái việc là đánh cái từ khóa ở bên trong video nó có thật sự mang lại hiệu quả hay không. Và sau này nhiều video khác mình cũng kiểm chứng cái vấn đề đó. Là có lần hồi mình làm kênh tin tức á, là có một cái vụ vậy. Cái anh đó là một ca sĩ, một rapper rất là nổi tiếng của thế giới, và ảnh sử dụng mấy cái bột trắng trắng á, nó vậy cho dễ hiểu, quá liều thì ảnh bị sốc và ảnh qua đời.
Thì lúc đó báo chí đăng rất là nhiều và mình cũng copy cái bài viết mình làm tin tức, và từ khóa lúc đó cũng không có làm, nhưng mà trong cái tiêu đề nó có tên của anh đó, cái tên đó thôi là nó cũng cắn view. Hình như lúc đó nó lên mình nhớ đâu đó cũng triệu mấy á. Thì đây là cái gọi là cái case study, gọi là cái bài học thứ hai mà mình trải nghiệm, và mình thấy rằng việc đánh một cái từ khóa nó không thật sự ảnh hưởng đến lượt xem, và cái điểm SEO này nó cũng không quan trọng lắm đâu. Và ở đây thì mình sẽ minh họa cho các bạn thêm 2 video mà mình làm trên kênh của anh Tường. Đây, cái video này nó không có cái từ khóa gì hết, các bạn để ý cái khung thẻ tác đâu ta. Đây, cái khung thẻ tác ở đây nè, thẻ và từ khóa, cũng không có đánh cái gì hết. Số liệu phân tích 375.000 lượt xem đó. Thì các bạn nhìn cái này các bạn sẽ thấy rằng cái con số này thì có thể nó không quá lớn đâu, tại vì nó lên đến triệu thì nó mới nhiều, nhưng mà 2 cái case study kia nó cũng triệu, mình cũng không có từ khóa, cái này cũng mấy trăm ngàn mà mình cũng không có từ khóa đó, để cho các bạn tăng cái niềm tin lên chút xíu cho cái vấn đề này. Còn khi nào sử dụng từ khóa thì cái đó mình sẽ nói trong một cái video về SEO, tại vì cũng có lúc phải sử dụng từ khóa trong cái trường hợp khác. Thì một số cái trường hợp khác chúng ta phải sử dụng từ khóa, đó là những cái video liên quan đến cái lĩnh vực nào đó mà khán giả đã định hình ở trong đầu rồi, mà người ta lên mạng người ta tìm kiếm thì chúng ta sẽ sử dụng từ khóa. Ví dụ như cái video này của mình hiện tại cái điểm SEO nó đang là 94.3 nè, tất cả các điểm gần như đều đạt tuyệt đối. Và khi mà làm từ khóa, cái size làm hồi đó của mình đó là mình cố gắng mình gõ sao cho cái điểm này nó cao, nhưng mà thực chất cái điểm này nó sẽ tăng theo thời gian và nó thay đổi khi mà YouTube xác minh được cái video của các bạn nó tốt. Thông qua cái gì? Thông qua việc là các cái chỉ số nó đều tốt. Thì mới đầu á, các bạn biết mấy cái từ khóa 2 cái điểm này nè, cái điểm mà ranking tag có nghĩa là những cái từ khóa được đánh giá thứ hạng, và cái điểm mà high volume ranking tag này nè, được đánh giá thứ hạng này là nó không có, nó bằng không hết, cho nên cái điểm trên đây nó chỉ được là 44.3 thôi. Nhưng mà mình vẫn gõ những cái từ này, đa số là mình gõ những cái từ này để làm chi? Để khi mà cái video nó đạt được cái hiệu quả về các cái chỉ số khác á, thì từ khóa này nó sẽ được thăng hạng, và khi đó cái phần điểm này nó sẽ lên theo. Còn cái hồi đầu gõ mà các bạn kỳ vọng mà gõ ra được trên 80 điểm á, thì khả năng cao là gõ trúng mấy cái từ mà không ai tìm đó. Cái đó là hồi trước mình gõ toàn là 80, 90 không, nhưng mà trúng mấy cái từ khóa không ai tìm. Mà sau này mình chỉ gõ những cái từ khóa mà người ta tìm kiếm nhiều, rồi sau đó cố gắng tối ưu hóa video để cho nó có những cái chỉ số tốt, thì những cái từ khóa đó nó sẽ được thăng hạng, và cái điểm này nó sẽ lên từ từ. Đó là cái trường hợp sử dụng từ khóa. Và cái tư duy như thế nào và trường hợp nào sử dụng, trường hợp nào không sử dụng thì mình sẽ chia sẻ trong cái video về SEO riêng. Đến cái vấn đề thứ tư mà hồi xưa mình cũng nghe lời người ta mình làm đủ thứ trò đó là tối ưu hóa cái SEO ở trên file video trước khi đăng. Chúng ta sẽ chúng ta sẽ đặt tiêu đề, đúng không? Tức là cái phần đặt tiêu đề chúng ta sẽ tính toán trước khi chúng ta tải lên, chúng ta đặt cái tên video đó theo cái tiêu đề đó, rồi tối ưu hóa những cái thẻ tác bên trong video trước, rồi sau đó chúng ta tải lên thì nó mới có lượt xem. Cái đó là hồi đó mình được dạy gì đó rồi mình cũng làm. Rồi cuối cùng thì cái câu chuyện mà làm cái video phim hồi nãy á, cái video mà re-up mà không dám làm cái gì liên quan đến từ khóa hết, sau này nó cũng có một cái trường hợp giống vậy nữa nè. Đây các bạn, cái video này các bạn nhìn cái tên file của nó nè. Cái tên file này bây giờ là gần như là, nói chung là xuất ra làm sao thì đăng luôn vậy đi, cũng làm biến sửa dữ lắm, tại vì mình đăng liền mình không có bị lộn. Còn trong trường hợp mà quản lý nhiều video cùng một lúc đó, thì mình sẽ đặt theo ngày tháng và những cái tên video theo nội dung. Đây là một cái tên file nó hầm bà lằng vậy nè, mà nó vẫn có 375.000 lượt xem, các bạn thấy không? Đó, đây là một cái video khác mình đặt, lúc đó là mình đặt theo tên file nè, là tên nội dung là dung dịch ôm cây, mà bỏ chữ cây trong dung dịch ôm thôi, còn không có được gì hết á. Trong cái thẻ tác là không có làm gì luôn nha. Đặt tiêu đề cũng tùm la theo cái kiểu mà hơi giật tít á. Thì số liệu phân tích video này được 703.000 lượt xem, kiếm được cũng 5 triệu mấy rồi. Và nó vẫn đang tăng view đều, lai rai thu nhập thụ động.
Thì cái câu chuyện mà đổi tên file nó như thế nào á, phải tối ưu hóa trên cái file video để mà có lượt xem á, nó cũng là một cái chuyện mất thời gian mà cái hiệu quả nó không có mang lại nhiều đâu. Nó nói chung là nó chỉ là một cái công việc lắt nhắt mà nó làm mình bị mất cái tâm trí, mất cái suy nghĩ cho cái chuyện đó. Và cái sai lầm thứ 5, không chỉ mất thời gian mà còn mất tiền nữa nha, là hồi đó là mình được dạy là khi đăng video lên xong là phải để cái chế độ không công khai, sau đó đi mua lượt xem các bạn, chạy view, búp view lên vài ngàn, vài chục ngàn gì đó đi, rồi hãy công khai ra thì nó sẽ theo cái đà đó mà nó cắn view nó lên luôn. Hồi đó mình làm y vậy, cái mình mua hết theo cái bảng giá mua view nè, thì mình cũng mua hết mấy triệu bạc á, mình cũng mua lên như 10 mấy 20 ngàn. Sau đó mình công khai lên, kể từ khoảnh khắc mình công khai là nó không có view luôn. Tại vì chạy quảng cáo lên, ví dụ mình chạy quảng cáo lên 15 ngàn đi, là từ cái lúc mình công khai đi nó lên 15 ngàn, lẻ 1, lẻ 2, lẻ mấy chục, rồi lẻ 15 ngàn, 100, 200. Chứ nó đâu phải nó từ 15 ngàn nó lên được 100 ngàn, nó lên được 1 triệu đâu. Trái quất không, toàn là kiểu mấy cái gọi là, giờ không biết dùng từ gì, nói chung là mất thời gian, mất tiền, mất công sức mà không mang lại hiệu quả. Và đến bây giờ mình vẫn thấy một số bạn đang làm YouTube theo cái hướng đó. Ví dụ điển hình thằng em mình vừa rồi, nó làm YouTube, cái nó kêu là em tối ưu vậy tùm lum, giống như từ nãy giờ mình chia sẻ với các bạn á, có được hay không. Thì mình cũng nói với những cái vấn đề giống vậy đối với thằng em mình, thì không biết là nó có làm lại hay không. Chia sẻ thêm một chút xíu thì cũng tương tự như cái vấn đề làm YouTube á, thì lúc mà mình tìm hiểu về TikTok thì mình có nhận làm một cái kênh cho một người anh. Mình nhận kênh đó khoảng 2 tháng và video của mình được khoảng 10 triệu view, có cái 3 triệu mấy, có cái 2 triệu mấy, cũng có cái 1 triệu. Mình xem rất là nhiều các cái video hướng dẫn về việc là phải đăng khung giờ nào, rồi những cái câu hút như thế nào, rồi tùm lum la. Nhưng mà với cái kinh nghiệm làm YouTube của mình, giống như nãy giờ mình chia sẻ với các bạn á, thì mình bước qua TikTok mình chỉ mang đúng cái tư duy làm nội dung thôi, tư duy về kể chuyện, tư duy về viết kịch bản, viết nội dung. Còn lại hút khiết hay là giờ đăng cái gì đó mình cứ đăng bừa, đăng thí. Có bữa mình đăng 12 giờ đêm, có bữa mình đăng 1 giờ trưa, có bữa mình đăng 3 giờ chiều, có bữa mình đăng 6-7 giờ sáng. Chứ mình rảnh là mình sẽ đăng. Nội dung thì mình sẽ viết theo storytelling, tức là dạng kể chuyện, giống như mình đang kể chuyện với các bạn. Nhưng mà nó có cái cảnh quay nó phức tạp hơn tí xíu, tại vì cái nội dung của bên công ty khách. Và tại sao mình tự tin khoe cái kênh này với các bạn? Tại vì content của kênh này là mình viết, mình ghi âm, mình giọng đọc của mình, cho nên là mình không có sợ là nói với ai là kênh này là tôi có góp sức nhưng mà các bạn không thấy mình. Tại vì khi các bạn xem kênh này, các bạn sẽ thấy toàn là mình trên đó không đó, cho nên các bạn cứ kiểm tra, nếu không tin thì các bạn cứ coi thử. Cho nên đúc kết lại thì bất cứ nền tảng nào nó cũng vận hành theo một cái nguyên tắc rất là căn bản, đó là mang đến những cái video nó phù hợp với khán giả, nó hấp dẫn, thì nền tảng nó sẽ ưu tiên nó đẩy thôi, chứ không phải là kiểu mà phải đăng đúng giờ này nó mới đẩy, hoặc là đăng cái giờ kia nó mới đẩy, hoặc là cái bài nhạc này nó mới đẩy, bài nhạc kia nó mới đẩy, không có đâu đó. Một cái video mà không có một cái sự hở hang nào, hoặc là lắc cái gì đó, hoặc là có những bài nhạc trending, mình thường lấy một cái bài nhạc nhẹ nhàng cho dễ nghe á, nó không bị sốc tâm lý á, mình để vô hết mà mình vẫn 10 triệu view, thì các bạn cứ lấy cái này là một cái ví dụ. Thì cũng hy vọng là cái video này nó sẽ cho các bạn một cái suy nghĩ là đừng có rập khuôn vô bất cứ một cái công thức nào hết. Cái sáng tạo nó hay lắm, cứ làm đi sẽ thấy nó thú vị. Cảm ơn các bạn đã xem đến hết video này, và hẹn gặp lại các bạn trong video tiếp theo.